Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn, có những tin chính sau. Mới đây, trong một chương trình truyền hình thực tế có sự tham gia của Harry Won và nữ ca sĩ Kang Ji-young, cựu thành viên nhóm nhạc Hàn Quốc nổi tiếng Kara MC Trấn Thành đã bất ngờ xuất hiện khiến không khí thêm phần ấm áp và thú vị. Sự xuất hiện của nam MC không nằm trong kịch bản, anh cho biết chỉ đơn giản là muốn đến thăm vợ và bạn của cô vì biết họ đang ghi hình gần đó. Với sự dí dỏm quen thuộc, Trấn Thành nhanh chóng tạo thiện cảm khi thoải mái trò chuyện bằng cả tiếng Anh và một chút tiếng Hàn, điều khiến khán giả và Kang Ji-young đều thích thú. Tuy nhiên, điều khiến cư dân mạng tan chảy chính là hành động đầy ân cần của anh với Harry Won. Khi Harry vô tư nói rằng mình không có tiền, Trấn Thành ngay lập tức rút thẻ ngân hàng và nói, anh bao bữa này, một câu nói tưởng chừng giản dị nhưng lại thể hiện sự yêu thương và quan tâm đầy tinh tế. Khoảnh khắc ấy nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội và nhận về nhiều lời khen từ khán giả. Nhiều người đùa rằng, nếu đây là một hợp đồng hôn nhân thì họ cũng ước mình được ký một bản hợp đồng như vậy. Sau gần 9 năm bên nhau, Trấn Thành và Harry Won vẫn luôn giữ được tình cảm vợ chồng son ngọt ngào, khiến nhiều người ngưỡng mộ. Tình yêu của họ không chỉ thể hiện qua những cử chỉ công khai, mà còn nằm ở sự thấu hiểu và đồng hành âm thầm. Harry từng nói, tôi có thể đã từng sai nhiều lần trong đời, nhưng việc lấy Trấn Thành là quyết định đúng đắn nhất. Cô cũng khẳng định rằng tình yêu của mình không liên quan đến tiền bạc hay địa vị, nếu một ngày nào đó cả hai tay trắng, tôi tin rằng Trấn Thành vẫn là người không bao giờ để tôi phải chịu khổ. Câu chuyện giản dị nhưng trọn vẹn yêu thương giữa Trấn Thành và Harry Won tiếp tục truyền cảm hứng cho nhiều người về một tình yêu trưởng thành, đủ vững vàng để cùng nhau vượt qua mọi biến cố và vẫn dành cho nhau những điều ngọt ngào như thuở ban đầu. Sau 25 năm gắn bó và đặt nền móng cho bộ môn khiêu vũ thể thao dance sport tại Việt Nam, Khánh Thi, người được mệnh danh là nữ hoàng dance sport, cuối cùng cũng thực hiện được giấc mơ lớn nhất đời mình, đăng cai một giải đấu quốc tế ngay trên sân nhà. Đây không chỉ là cột mốc ý nghĩa trong sự nghiệp cá nhân của cô mà còn đánh dấu bước ngoặt quan trọng của dance sport Việt Nam trên bản đồ thể thao châu lục. Lần đầu tiên trong lịch sử, Liên đoàn khiêu vũ thể thao thế giới WDSF đồng ý để Việt Nam đăng cai đồng thời hai giải đấu lớn, giải vô địch Đông Nam Á và giải vô địch châu Á, trong khuôn khổ Việt Nam Dance Sport Festival 2025. Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 9 đến 13 tháng 7 tại nhà thi đấu Quân khu 7, thành phố Hồ Chí Minh. Tính đến ngày khoa sổ đăng ký 25 tháng 6, giải đã thu hút 37 quốc gia và vùng lãnh thổ, gần 4.500 lượt đăng ký thi đấu, hơn 3.000 vận động viên và hơn 100 trọng tài quốc tế, con số kỷ lục cho một giải dance sport khu vực Đông Nam Á. Dù thành công rực rỡ, Khánh Thi chia sẻ rằng hành trình đến được giấc mơ này không hề dễ dàng. Cô tiết lộ rằng sát giờ có đến 70% nhà tài trợ, quay xe, khiến cô buộc phải tự bỏ ra hơn 7 tỷ đồng để gánh vác chi phí tổ chức. Khó khăn là vậy, nhưng tôi chưa bao giờ từ bỏ vì tôi tin rằng đây là cơ hội để đưa dance sport Việt Nam vươn lên một tầm cao mới, Khánh Thi chia sẻ. Không chỉ dừng lại ở việc tổ chức, Khánh Thi và chồng kiện tướng Phan Hiền còn hướng đến mục tiêu lớn hơn, giúp các vận động viên trẻ có cơ hội thi đấu quốc tế ngay tại quê nhà. Cô nói, ở Việt Nam, dance sport thường bị hiểu nhầm là môn nhà nghèo, trong khi trên thế giới nó là môn thể thao quý tộc. Nhiều vận động viên chỉ nhận lương vài triệu, không đủ mua trang phục thi đấu, chứ chưa nói đến việc xuất ngoại thi đấu. Với hơn 100 vận động viên Việt Nam tham dự, trong đó có 8 cặp kiện tướng quốc gia, sự kiện lần này không chỉ là cơ hội cọ sát mà còn là bước đệm để dance sport Việt Nam tiến gần hơn đến các đấu trường lớn. Tôi và Hiền không chỉ muốn tổ chức một giải đấu, mà là mang lại một giấc mơ thật sự cho thế hệ kế cận, Khánh Thi nói đầy xúc động.